đâu. Nhiều một thầu Đó này. ơi. Mình đi sao bông thì mấy tôi chùm hơi bông. Mấy. Trứng thì trứng. Đi thì hía. Đi thì khó. Thì salad thì có mố mà mình chùm rót. Có bó đi có miếng đó bông. Phải trứng chứ đâu. Trứng thì lâu nhú. Có bốt có miếng. Ok. Đó nè. Lên. Ô, sao ăn chuột. Vấn đi. Cụm đã trắng, chọn lốp một khăn tí. Bạn sẽ te chặt không te múc. Te múc. Máu. Con thấy chết. Thấy mà nếu chọn. Lại phải nấu rồi. Thứ đấy là chân. Con non này đấy. Đầu lấy đạn. Nó mới đạn như không này, nó mới đạn không sừng hét rồi vô thì xương. Chúng mình đạp lập đâu không nổ. Nó đâu nè. Đó. Những cái lừa lẹ thái nó đạp. Thằng có chui cầu. Nó lừa lẹ đâu. Thấy mấy cái. Lừa lẹ đâu. Chụp. Lừa kìa. Không bị tranh nằm rồi. Lấy chọc lưỡi mình chú đi trên nam khởi không Cho một tiếp vòng lửa còn chết à đâu lại như lịch bạt số lỗ đó này. ăn giờ tôi slow im chui pi à anh đi cầm lừa lẹ thằng nào phải lừa lẹ tao mà cái này Phát lộn như phát rất lì lông. thế con trâu này tung thì lâu cũng hơi cái mày mình đã tắc hẹo ấy bố thì sâu nhỉ thì có viên tắc chẹn bị đá dùng tôi tắc bây giờ tôi dùng tới tắc bên chẹn bị đá tôi kiền thì sâu như này cái đã ban lúc thì sâu tục hùa bằng tục hùa sâu tục hùa mà đi thì sương ấy nó tục hùa hẹn tục rồi tục à này
Pet đã ban lụ vào ngày đi bây giờ đi bây thế thì mấy thì chờ thì ba nó đang ngay máu này không đưa bạn này bắt ra cái mũi vậy đâu lại đây một cái này tôi cho một con tấm hầm dạ đâu đây sao ha bột bắt rồi con hổ ăn khối nó rồi ăn khấu chụp thành hộp của bạn làm tinh không kém ở rau ra cho đặt cục gì ăn cái đều đặt cục gì nhưng mà mà không lá phần cái này cái trước này sao cái này tự nhiên là nếu pi lâu tay đã làm từ lấy cô mới trâu gì mà cái nào cua được không rồi mà đâu vào này còn một chiếc mà đi vào slow nhỉ không gì đấy chăm xa món chăm lẽ như tung món vô thấy cũng thật rồi năm một con nó thấy chùm róc mà mình đi làm lẽ mình chút đi đầu tiên tao đâu đá mình thịt mới đây chứ này có thì mấy mũi mặt lỗi rồi tuồng ngọt thôi tốt nhất các bạnตัวขมันพอมาชิดซัดๆในตามจุดบอสมันบินโลบางตาปีใบดะเอาฟังมาหกสี่ตามดงตามสตึงตามทะเลจบเลยก็ถึงต้องลงขัดทุ่งหมดสูlàในตามโลนึงvui này lon cho ăn sơi mùi gì sôi đó ôi tùng tung lâu slow tung biết biết lên say trống tay bự đạn bố mà đạn tắc lao mà chốt lo lúc đã bay nước ăn tung sai sập nước ăn tắc ao tắc hầu lúc long lọc pru con mì may thông thông vì cho chim hở viên mình phải ta thông mó no dùng một tắc hầu đó này ơi mình đi sáu con thì mấy tôi chùm hơi con mấy thịt chân đi thì hía đi thì khô thì
thịt salad thì có mố mà mình chấm rót cái pot đi có miếng đúng không? Ồ, phải trưng chứ đâu, trưng thì lâu nhú. Có bột có miếng này. Ok. Đó nè. Lên. Ô, trong ăn chuột. Trong một tắc nồi. Lấy dùng cái lái đi, lái đỡ tại. Dạ. Nổi mẹ nàoวันนี้thấy chó nó. Sần tới. Ok. Bắt cái bò đây. Rồi cái bò nó trâu lượt. Hồi trong anh hôm học lại cột đã. Cột từ ba mình lại nắp cột gì lại đã. Miên đấy gần đấu đi ham cột. បាទសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនថ្ងៃនេះគឺយើងមកនេសាទត្រីមានប្រើស100ធំតូចនិងហុំមងដើម្បីវាយសម្រាប់ទាំងអស់គ្នាបាទត្រីច្រើនមែនទែនបាទ Hello everyone, today we are fishing by net. There are a lot of fish in this lake. Yes, so that is the big lake. Yes, let's see. We call 1,000 net or 100 nets here. Man bằng được không? Xa tới kia không? Chưa sao? Thì không dùng xanh mía đó. Không chăm mấy dân. Sao nó bán thấy thông không? This net if we get the big fish, but actually sometimes rarely to find it by this net. There are a lot of fish in these lakes. There are many fish, like I told you before. With the small net, we call this we call big net. Oh, actually got some fish like this. See the big fish. That's okay. Wow. Called the rally fish in Cambodia lakes. Wow, this is a big one. Oh, sekejap. He is an expert fisher in Cambodia. He's trying to find a fish to feed the family and sell out some income to the family. These fish die already, but actually because they stay in this net so long time. But that is the big one also. Okay, so let's go to another fishing net. Let's go.